Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình cùng với mọi người tìm hiểu nguyên nhân và cách khắc phục cho những cây cà chua không chịu ra trái. Có rất nhiều nguyên nhân làm cho cây cà chua không chịu ra trái, nhưng nguyên nhân chính ở đây là do cây bị thiếu dinh dưỡng, do mọi người chưa biết cách bón phân, do cây bị thừa đạm, do mọi người chưa biết cách quản lý nước trong giai đoạn ra hoa đậu trái này. Trồng cây cà chua không đúng mùa vụ, trồng giống cà chua không phù hợp với khí hậu nơi mình đang ở, cây đang bị sâu bệnh thì đó cũng là những nguyên nhân làm cho cây cà chua của mình không thể ra được nhiều quả. Để tiện xem những video tiếp theo và không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Thì trong 3 video trước mình đã chia sẻ mọi người cách bón phân cho cây cà chua sai quả, cách cắt tỉa cành và cách phòng bệnh cho cây cà chua từ rễ lên tới ngọn rồi. Bạn nào chưa xem thì chút nữa cuối video này mình sẽ để những video đó trên màn hình mọi người xem lại nha. Sau khi mình đăng 3 video này lên thì có rất nhiều bạn hỏi mình cùng một vấn đề nên mình sẽ làm video chia sẻ luôn. Là cây cà chua nhà bạn cây phát triển rất tốt, cây mập ú nu luôn mà ra rất ít hoa. Mà nếu như nó có ra nhiều hoa thì hoa cũng sẽ bị rụng đậu được rất ít trái. Rồi có những cây cà chua phát triển rất là tốt, buổi sáng còn thấy tươi tỉnh tự nhiên, buổi trưa lại héo, chiều lại tỉnh lại, sáng mai lại héo tiếp. Rồi có những cây cà chua được chăm sóc rất kỹ, được bón phân rất nhiều luôn nhưng cây vẫn ốm nheo, cây phát triển rất là chậm. Tất cả đều có nguyên nhân hết mọi người, không phải tự nhiên mà cây cà chua của mình nó bị như vậy đâu. Cho nên trong cái video hôm nay nè, mình sẽ cùng mọi người phân tích nè, tìm hiểu nguyên nhân vì sao cây cà chua của mình nó gặp nhiều vấn đề như vậy. Và trong cái video này mình sẽ giúp mọi người tháo gỡ bớt một phần nào khó khăn trong quá trình trồng cà chua của mình nha. Đầu tiên thì mình chia sẻ mọi người cách xử lý những cây cà chua phát triển rất tốt, cây mập ú nu, ngọn vươn dài từng ngày luôn mà không chịu ra hoa, hoặc ra rất ít hoa, hoặc ra nhiều hoa rồi mà hoa bị rụng không đậu trái được. Với những cây cà chua phát triển tốt như vậy mà không ra được hoa hoặc là không đậu được trái thì chắc chắn cây cà chua nhà bạn đang bị thừa đạm rồi. Trong mỗi giai đoạn cây cà chua, giai đoạn nào cây cà chua cũng rất cần đạm, nhưng đặc biệt cái giai đoạn mà ra hoa đậu trái này thì cây cà chua không cần đạm nhiều. Và ở giai đoạn này lân và kali rất là quan trọng, vì lân có tác dụng là hình thành mầm hoa và kali có tác dụng nuôi hoa, nuôi trái và tránh rụng trái non. Ngoài đạm lân kali ra thì canxi cũng rất quan trọng và cần thiết cho cây cà chua. Canxi sẽ giúp cho cây cà chua có một cái khung xương rắn chắc, và khi cây cà chua có một cái khung xương rắn chắc vậy rồi thì những lúc thời tiết bất lợi, gió bão nè, hay là cây cà chua có quá nhiều trái thì cái khung xương này sẽ gồng gánh hết được mà không bị gãy nhánh nha mọi người. Cái trái cà chua chín này nó rất là dễ bị nứt, nếu như mọi người bón mà thiếu canxi mà mọi người tưới dư nước một chút xíu thôi là trái cà chua này nó sẽ bị nứt liền. Và thiếu canxi thì cây cà chua nó cũng không đậu được nhiều trái đâu mọi người. Ngoài bón phân ra thì mọi người cũng phải kết hợp phun phòng sâu bệnh cho cây cà chua. Và cái công việc mà phun phòng sâu bệnh và bón phân cho cây cà chua thì mọi người nên làm trước khi hoa nở. Khi hoa cà chua bắt đầu nở rồi thì mọi người không nên bón phân, cũng không nên phun phòng bệnh gì luôn. Ở cái giai đoạn này mà mọi người bón phân đủ thứ nè, rồi phun phòng bệnh rồi đó, thì cây cà chua của mình rất dễ bị rụng hoa do rối loạn dinh dưỡng. Mà chưa nói khi mình phun nước hoặc là phun thuốc vào trong hoa sẽ làm trôi phấn hoa, giảm tỷ lệ đậu trái. Cho nên cái khâu chuẩn bị phân nè, phun thuốc nè thì mọi người nên làm trước khi cây cà chua nở hoa nha. Tới cái giai đoạn mà cây cà chua đang ra hoa đậu trái, đang đậu trái non nhỏ nhỏ thì mọi người đừng có phun thuốc bón phân gì hết trơn để cho cái cà chua nó to một chút xíu đi, to cỡ đầu ngón tay cái của mình đi, thời lúc đó mình bắt đầu bón phân cũng được. Và khi cây cà chua của mình nó bị rụng hoa nhiều quá, nó không đậu được trái thì mọi người cũng nên quản lý cái lượng nước mà mọi người tưới cho cây. Ở cái giai đoạn mà cây đang ra hoa đậu trái này, mọi người tưới nước vừa phải thôi, không được tưới nước quá nhiều, tưới quá thường xuyên, lúc nào cái chậu cây nó cũng chèm nhẹp hết trơn thì hoa nó sẽ rụng rất là nhiều nha mọi người. Và ngược lại, nếu như mọi người để cây bị thiếu nước nè, cây bị khô nước thì cũng sẽ bị rụng hoa luôn nha. Cái thời gian tưới nước cho cây cà chua cũng rất là quan trọng, mình nên tưới cây vào buổi sáng, đừng có tưới cây vào buổi trưa nắng gắt thì cây của mình rất dễ bị sốc nhiệt. Cái nền đất, cái bộ rễ nó đang nóng như vậy đó mà mình tưới nước lạnh vào thì cái nhiệt độ nó thay đổi đột ngột như vậy thì cây cà chua của mình nó sẽ bị rụng hoa rất là nhiều nha mọi người.
Cái thời gian sinh trưởng của cây cà chua thì nó cũng không có dài, mà do mình chăm sóc sai cách cho nên cây cà chua của mình đã rụng hoa mấy lần rồi. Bây giờ mình cần phải bón những loại phân nào cho nó hấp thụ nhanh để cho cây cà chua của mình nó ra hoa trở lại. Chứ mình để lâu quá cây cà chua của mình sẽ bị lão hóa thì nó sẽ không ra được bao nhiêu hoa nữa nha mọi người. Và cái giải pháp tốt nhất cho giai đoạn này thì mình khuyên mọi người nên sử dụng phân NPK có cái hàm lượng cân đối để cho cây cà chua của mình nó khỏe, nó nhanh ra hoa trở lại nha mọi người. Thì ở giai đoạn này mọi người chọn NPK có 3 số bằng nhau như là 3 số 13, 3 số 14, 3 số 15 hoặc là 3 số 17. Thì trên mỗi gói phân NPK sẽ có 3 số. Mình nói ví dụ như gói phân NPK 20, 20, 15 đi. Thì số 20 đầu tiên là đạm, số 20 ở giữa là lân và số 15 cuối cùng là kali. Sử dụng phân NPK thì mình khuyên mọi người nên pha với nước rồi tưới sẽ an toàn hơn là mọi người dùng phân NPK viên. Cách sử dụng thì mọi người dùng 1 gam phân NPK pha với 1 lít nước. Nếu như mọi người dùng nhiều thì mình cứ nhân số lượng nước và số lượng phân lên. Sau khi cho phân vào trong nước rồi thì mình sẽ ngâm phân tầm 1-2 tiếng cho phân mềm. Rồi mình trộn đều lên múc tưới. Lúc tưới thì mình lọc bỏ phần bã phân đi. Tầm 3 ngày mình sẽ tưới phân này cho cây một lần. Và mình sẽ dùng phân NPK này mình tưới cho đến khi nào thấy cây cà chua nó ra được rất nhiều nụ hoa rồi thì mình sẽ ngưng. Chứ cái giai đoạn mà hoa nở đậu trái đó mà mình bón nhiều phân NPK quá thì cây cà chua của mình rất dễ bị rụng hoa nha mọi người. Vì trong cái hàm lượng NPK này, cái hàm lượng đạm nó cũng hơi cao đó. Và với những cây cà chua mà cần cấp cứu vậy rồi thì mọi người nên phun thêm canxi bo đi. Những cái lúc mà cây mới bắt đầu ra hoa, cái bông hoa nó chưa nở đó, mình phun thêm canxi bo cho nó hấp thụ qua lá. Thì những cái nụ hoa đó nó sẽ có nhiều phấn hoa hơn. Và cái phấn hoa đó cũng sẽ chất lượng hơn, làm cho cái hoa nó dễ đậu trái hơn nha mọi người. Thật ra thì cây cà chua nó rất là dễ ra hoa đậu quả mọi người. Nếu như mọi người chăm sóc tốt ngay từ đầu thì cây cà chua mình không cần dùng phân NPK đâu, nó vẫn sai quả. Đợt này mình trồng cà chua mình không có dùng phân NPK và mình cũng không phun canxi bo luôn. Tất cả là nhờ vào cái chậu đất mình ủ đó mọi người. Cách ủ cái chậu đất đó thì mình cũng đã chia sẻ mọi người trong video trước rồi. Cái chậu đất mà trồng cà chua thì mình ủ đủ thứ loại phân trong đó. Nào là phân dơi nè, phân bã đậu, phân bánh dầu, rồi đầu cá, rồi vỏ trứng, rồi rau củ quả, nhiều thứ lắm, mình ủ hết trong cái thùng phân đó. Rồi với những cây cà chua được bón phân đầy đủ mà cây vẫn phát triển chậm, cây bệnh đau đủ thứ, lúc thì bị xoăn ngọn, lúc thì bị héo xanh chết đột ngột thì phải xử lý như thế nào? Thường với những cây cà chua mình trồng trong chậu mà mình không bón phân gì nó phát triển chậm, đó là cái chuyện đương nhiên rồi. Cây cà chua trồng trong cái chậu nhỏ ít đất như vậy mà mình không bón phân nữa thì chắc chắn cây nó sẽ ốm và chậm phát triển rồi. Còn với những cây cà chua được bón phân rất nhiều nhưng cây vẫn phát triển chậm, đó là do bạn bón phân sai cách. Do mọi người không biết hàm lượng của loại phân mình đang dùng là bao nhiêu nên mọi người dùng bị đảo ngược lại. Mình nói ví dụ như ở giai đoạn cây con, cây cần phát triển nhanh là mọi người phải dùng phân đạm, nhưng mọi người không dùng phân đạm đâu, mọi người dùng lân kali. Mà lân kali thì nó đâu có làm cây phát triển nhanh đâu mọi người, nó làm cho cây ra hoa đậu trái mà. Còn ở cái giai đoạn ra hoa đậu trái thì mọi người không có dùng lân kali đâu, mọi người dùng phân đạm thôi. Thì phân đạm nó phát triển phần ngọn, đâu có làm cho cây ra hoa đậu trái đâu. Cho nên khi dùng phân dù là phân hữu cơ hay là phân vô cơ thì mọi người cũng phải biết cái loại phân mình đang dùng là hàm lượng bao nhiêu và cái loại phân này dùng cho giai đoạn nào là phù hợp nhất. Mình thấy có nhiều bạn trồng cây cà chua còn nhỏ xíu mà đã cho ra hoa đậu trái rồi. Những cây cà chua đó nó không có nuôi được bao nhiêu trái đâu mọi người, vì cái thân cây nhỏ quá, có ra nhiều trái thì gánh không có nổi. Những cây cà chua mà nuôi trái sớm quá thì nó sẽ lão hóa rất là nhanh. Rồi với những trường hợp mà mọi người đã bón phân đúng cách rồi nhưng cây cà chua vẫn không phát triển được thì có thể là cây cà chua nhà bạn đang bị sâu bệnh tấn công nha. Trong cái video mà chia sẻ cách phòng bệnh cho cây cà chua từ rễ lên tới ngọn thì mình cũng đã nói rất là chi tiết. Cây cà chua nó có rất là nhiều bệnh và bị côn trùng hút chích rất là nhiều. Nhưng điển hình nhất trên lá thường bị con bọ trĩ hút chích làm xoăn ngọn, làm xoăn lá non của cây cà chua. Còn dưới đất thì cây cà chua thường hay bị tuyến trùng hại rễ làm cây cà chua bị héo xanh và chết đột ngột. Cây cà chua nó cần có một cái bộ lá khỏe nè, có cái bộ rễ khỏe để quang hợp dinh dưỡng và vận chuyển chất, trao đổi chất.
bộ lá và bộ rễ đang bị côn trùng hút chích tấn công vậy thì mình có bón nhiều phân, bón nhiều dinh dưỡng thì cũng không thể nào hấp thụ được nha. Cái bộ máy vận chuyển chất trong cây cà chua nó đang bị yếu vì đang bị côn trùng hút chích thì nó không thể nào vận chuyển chất, trao đổi chất được. Mọi người muốn cho cái bộ máy này nó vận hành tốt á, thì mọi người phải phòng bệnh thường xuyên. Cây khỏe, cây không bệnh thì nó vận chuyển chất dinh dưỡng mới tốt, từ đó cây mới ra hoa đậu trái tốt được nha mọi người. Cây cà chua này nó có bệnh rất là nhiều, bệnh từ rễ lên tới ngọn đó mọi người. Cây cà chua buổi sáng còn tươi, buổi trưa đã héo, chiều tỉnh lại sáng mai héo tiếp là cây cà chua nhà mình đã bị bệnh héo xanh rồi đó. Muốn phòng được cái bệnh héo xanh này thì trước khi trồng cây cà chua vào trong đất thì cái nền đất phải được xử lý sạch mầm bệnh. Và trong quá trình trồng thì mọi người cũng phải phòng bệnh héo xanh thêm thì cây cà chua của mình mới về đích an toàn được. Có một lưu ý rất là quan trọng là trong khi cây mình đang bị bệnh, trong giai đoạn mình đang phun thuốc chữa bệnh cho cây thì mọi người đừng có bón phân gì cho cây hết trơn á. Trong cái giai đoạn cây bệnh mà mình bón phân thì cây mình nó sẽ bị bệnh nặng thêm và nó chết rất là nhanh. Mình trồng cây thì mình phải để ý cây thiếu dinh dưỡng thì mình mới bón phân, còn cây bị bệnh thì mình phải chữa bệnh. Chứ cây đang bị bệnh mình bón phân, mình làm sai cách như vậy thì cây sẽ chết rất là nhanh nha mọi người. Mình thấy mọi người trồng cây sao mà cái lịch trình bón phân nó dày đặc, bón quá trời quá đất. Nào là humic, phân dơi, trứng sữa, phân cá, phân bò, phân gà. Bón phân cho cây thì cũng tốt đó, nhưng bón thưa thôi, đừng có bón dày đặc quá, cây nó không có hấp thụ hết đâu mọi người, tốn kém mất thời gian nữa. Trước khi trồng cây cà chua mình nhớ xử lý đất sạch mầm bệnh nè, và trong khi trồng thì mình bón phân đúng giai đoạn, đúng hàm lượng, đúng liều lượng và mình phun phòng bệnh cho cây thường xuyên là được rồi. Rồi trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết ở dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ kênh Thị Loan miền Tây. Mọi người có thể xem tiếp video tiếp theo, hoặc mọi người có thể xem tiếp video bên trái hoặc video bên phải mà mình đã để sẵn trên màn hình. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.